Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Old Boy năm 2013 là một bộ phim được Hollywood làm lại từ một bộ phim đã khá thành công của Hàn Quốc trước đó 10 năm. Cả hai bộ phim đều được chuyển thể từ bộ truyện tranh cùng tên của Nhật Bản, được viết bởi Garon Tsuchiya và được minh họa bởi Nobuaki Minegishi. Bộ phim được đạo diễn bởi Spike Lee và có sự tham gia của các diễn viên Josh Brolin và Elizabeth Olsen. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Năm 1993, giám đốc điều hành quảng cáo rượu Joe Dosek do Josh Brolin thủ vai say xỉn sau khi mất tài khoản chính. Trước khi đi ra ngoài, anh ta nhìn thấy một người phụ nữ với chiếc ô màu vàng. Khi tỉnh dậy, anh ta nhìn thấy mình bị nhốt trong một căn phòng, có vẻ như đó là một khách sạn. Những kẻ giấu mặt cung cấp cho anh ta thức ăn, rượu và các vật dụng vệ sinh cá nhân, nhưng không giải thích lý do tại sao anh ta bị giam giữ. Joe xem một bản tin nói rằng vợ cũ Donna của anh ta bị hãm hiếp và sát hại và anh ta là nghi phạm chính. Cô con gái 3 tuổi Mia của họ được nhận nuôi thông qua hệ thống phúc lợi. Trong thời gian bị giam cầm, anh ta rèn luyện trí óc và cơ thể cho những nỗ lực trốn thoát, trong khi dồn hết tâm tư tình cảm cho Mia qua những bức thư. Sau 2 thập kỷ dằn vặt, Joe đột nhiên được tự do. Anh tìm kiếm một người bạn cũ, Chucky, và Marie do Elizabeth Olsen thủ vai, một người bênh vực cho những người vô gia cư, người đã giúp đỡ anh ta vì sự nghiệp của mình. Trong quá trình làm việc cùng nhau, Joe và Marie đã nảy sinh tình cảm và đã có quan hệ tình dục với nhau. Tuy nhiên, những cuộc săn lùng cá nhân đã khiến anh ta thu mình lại. Joe không tha thứ cho ai khi anh ta tìm đường đến Ariane, một kẻ loạn trí, chủ mưu cho những bí ẩn mà Joe và Marie đang quyết tâm giải quyết. Ariane từng là nạn nhân của sự lạm dụng và ngược đãi, nhưng anh ta đã tự thuyết phục rằng sự ngược đãi của cha mình là biểu hiện của tình yêu và đổ lỗi cho Joe vì đã tiết lộ bí mật của họ. Ariane tiết lộ rằng Marie thực sự là con gái riêng của Joe và anh ta muốn Joe biết cảm giác mất tất cả như thế nào. Sau đó Ariane tự sát bằng cách tự bắn vào miệng mình. Kinh hoàng, Joe viết thư cho Marie, một lá thư, nói rằng họ không bao giờ có thể gặp lại nhau. Anh ta để lại cho cô hầu hết số kim cương, dùng phần còn lại trả cho Johnny để trả anh ta về lại nơi giam giữ trong phòng khách sạn. Thông thường các bản làm lại thường không được đánh giá cao bằng những bản gốc, và phiên bản Old Boy của Hollywood cũng không phải là ngoại lệ, khi có khá nhiều ý kiến bày tỏ sự thất vọng về bộ phim. Về cơ bản, bộ phim của Spike Lee chỉ đơn giản là chỉnh sửa lại cốt truyện cho bản làm lại kiểu Mỹ của mình và nhanh chóng lướt qua cốt truyện bất thường và độc đáo, không thể thiết lập kết nối cảm xúc với khán giả. Trong khi đó, bộ phim gốc đạt được sự pha trộn tuyệt vời giữa bạo lực với nghệ thuật cực đoan. Việc Hollywood làm lại các bộ phim châu Á là điều khá hiếm hoi, và nếu có thì họ cũng cải biên đi khá nhiều. Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy có rất ít sự thay đổi đến từ bộ phim của Spike Lee. Có rất nhiều hình ảnh trong các phân cảnh tương tự và giống nhau trong cả hai bộ phim, và nội dung thì không thay đổi nhiều. Tôi không đồng ý với những ý kiến chê bai bộ phim. Người châu Á có quan điểm khác với người Âu Mỹ. Vì vậy, khán giả ở mỗi khu vực sẽ có những đánh giá và cảm nhận khác nhau. Bản thân tôi thấy bộ phim năm 2013 đã đơn giản hóa đi các phần nội dung bạo lực và đen tối của bản gốc. Tuy nhiên, nó vẫn thể hiện và truyền tải được nội dung của cốt truyện. Và theo tôi, thì bộ phim cũng khá thành công. Dàn diễn viên cũng thể hiện rất ấn tượng. Josh Brolin thể hiện sự mạnh mẽ về thể chất, nhưng chưa thể hiện được tâm trạng của một người bị giam cầm và biệt lập xa cách với con người trong 20 năm. Trong khi đó, Elizabeth Olsen có vẻ hơi bối rối một chút. Đây là bộ phim đầu tiên của cô ấy mà tôi đã xem. Cô ấy thực sự xinh đẹp. Cô ấy hợp với kiểu vẻ đẹp ngây thơ thuần khiết. Nhưng khi cần, cô ấy cũng có thể rất nóng bỏng và quyến rũ. Và Sato Copley hoàn toàn xuất sắc khi anh ta xuất hiện từ bóng tối để đưa ra một vài gợi ý về lý do đằng sau thử thách của Joe. Ok, kết thúc ở đây thôi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.